Đây là cái máy cô be của Civic 62 Long An nha. Đó. Đó, phà đang xuống phà. Đang trong nhà đấy. Bỏ ngoài đây. Mấy chục củ bỏ ngoài đây nha. Tại dân đây không biết mấy cái máy này biết qua kia vậy luôn á. Cái phà này dài cái phà cũ nha, 2 chiếc thôi nha, bên kia còn 1 chiếc á. Cái phà tính tiền triệu không nha chứ không có rẻ đâu nha. Rồi, tiền sắt tiền thép rồi không ghê lắm á. Đó. Đây có mái che của cái trại cô be. Thì vài bữa có một chiếc cô be bự lắm nha, của Civic 62 á. Cái này chạy bằng pin là sau này cái máy khủng kia đi bằng động cơ luôn nha. Bơi ra ngoài bơi được không? Đó, thấy chưa? Đang đắp được xong cái ao rồi nè. Đây là nông dân Civic 62 Long An nha. Em chứ có đó đăng kênh này chắc biết là 62 Long An á. Cái phà ngon hơn phà trước ha, chỉnh hơn phà trước, lớn hơn phà đây là cái phà trước, đây cái phà trước này lần đầu tiên làm. Cung phía sau phải nặng ha, mà gì be này tiền không nha, mấy chục củ á, chưa tính phà nữa nha, ban đêm kia ra sông rồi. Tại dân đây nhiều khi người ta không có biết mấy cái giá trị của mấy cái con này. Mốt các cái nhà kiên cố thì bỏ lên đây luôn. Đây làm được cái rồi nè. Đó. Cần 7 đất ha. Máy này chạy im quá không có đã, phải máy máy 4 thì 2 thì á. Đây nguyên cái hầm nè. Múc hôm đó đất ra tuốt rồi đó, múc cái nó hót vô trong đây luôn rồi nè, múc một gào đất to đùng luôn hết chưa. Mốt chiếc bự phải làm cái phà bự mới được, phà ngang cả mét, 1,5 mét á, phà nổi không nữa. Vài triệu bạc, 4-5 triệu bạc, 5-6 triệu bạc. Thì anh em là thích chơi mấy dòng RC này ha, chạy banh cái mạnh lắm. Anh em là chơi dòng RC chắc có thể là biết mấy con này của Civic 62 nè.
viết nó mà trên mạng xã hội. Nhiều khi nó vẫn ráp nhưng mà nó không có hoạt động mượt mà. À. Nó chỉ biết ráp nhưng không canh chỉnh. Rồi ngay khúc cây rồi đó. Có mấy cây tầm ngang nó xịn đây nè. Này anh em rồi có sao làm nhà giận cừ á nghe, có thuê chiếc này giận cừ nha, giá rẻ. Lên phà lên bờ nữa rồi. Pin được mấy tiếng? Chơi cả tiếng mấy á. 15 A hả? 15 A như 4 cục 77. Mới đóng bộ khác hả? Đó giờ đó chưa có bộ này từ hồi xưa giờ đó. Rồi chỉnh các bạn, đó. Rất là mượt các bạn, nhìn thấy xe nó đi mượt mà ha, gọn hơn luôn, chuẩn á. Rồi chuẩn ha. Dòng RC, có anh em nào chơi là mới biết là cái dòng này, xong rồi đam mê của nó mê lắm nha. Sau này cái chiếc Kobe kia hoàn thành rồi là chuẩn hơn cái chiếc này nhiều. chiếc kia là đỉnh luôn nha. Cái chiếc Kobe đang làm đó, tí xíu mình gửi cái hình cho bạn coi, đang xong cái bánh rồi, chắc còn cầm nửa năm nữa. Chiếc này là cũng vậy là cũng xịn lắm luôn á. Canh chỉnh tới cất luôn. Chuẩn luôn nha. Đâu rồi mét ở đây. Hai củ đó. Rồi bó thăm hai củ à hả? Củ mấy đấy. Đây là một bộ nha. Bỏ đây luôn hay đem vô? Bỏ đây luôn. Bỏ đây hết, chụp lên mưa phà đó là mưa gió không sao đó. Cái này mưa gió mà mưa ấy không? Mưa phà đó. Cái phà ngoài kia các bạn. Rồi, chuẩn các bạn. Civic 62 đây. Anh em nào mà chơi dòng này chắc biết, nhìn cái con này là biết liền ở đâu liền ha, nhìn cái cảnh này biết ở đâu liền. Rồi, bye bye anh em nha. Cho sáng một tí xíu cho nhìn cô bé nó đẹp. Bữa mới rửa là mới cáo luôn. Mất bữa giờ Tết đó.